Xin cho phép con xin được gửi lời kính chúc sức khỏe tới toàn thể các quý vị có mặt trong buổi tối ngày hôm nay. Và một ca khúc con xin được gửi tới quý vị, ca khúc mang tựa đề Hoa Vô Thường, một sáng tác của nhạc sĩ Thái Khang. Xin mời quý vị cùng lắng nghe. Một tràng vào tay thật lớn nữa được không ạ? Con xin cảm ơn quý vị rất nhiều ạ. Trên sông cánh hoa kia rơi, lăn tăn theo sông nước trôi xuôi dào. Về đâu một kiếp hoa, bỗng hóa hư không héo tàn. Ngày mai ai lại biết ôi vô thường. Vô minh che khuất lắm trong nhân gian. Trên từ bi sáng soi tâm con, mong sao cho thế gian không còn khổ đau trong kiếp nhân sinh. Con xin Quan Thế Âm đại từ đời đi cứu khổ nhân gian, mình dưỡng ban từ bi cam lộ độ khắp bao la phương trời. Tâm con thành kính xin nguyện ngài, mong sao cho thế gian muôn loài bình yên dứt hết khổ đau. Con xin Quan Thế Âm hạnh nguyện từ bi soi sáng thân tâm. Về nương tựa từ bi con dần lòng dứt đi bao ưu phiền, niệm danh hiệu ngài Quan Thế trên từ bi sáng soi.